Các cháu thì có thông cảm và vẫy vào. Bác là người lính trực tiếp giải phóng, đánh nhau giải phóng Sài Gòn này mà bị thứ nhất là thành phố Hồ Chí Minh cũng không biết để mà vào trong này. Thực ra là nói đến bây giờ đi đuổi như này là tù lắm. Nói thật, những người làm nên lịch sử đánh nhau giải phóng cái mảnh đất này 28, 29, 30 tháng 4 năm 75, 50 năm sau quay lại tưởng người ta đón tiếp đàng hoàng để có chỗ đàng hoàng đuổi tùy lắm, rất nhiều khi hết đời. Nói thật. Dịch đó là bác mới 21 21, 22